quay trở lại với kênh của chị Bibi. Hôm nay thì chị Bibi tiếp tục tô những bức tranh cát. Và bức tranh của chị sẽ có hình hai chú hươu và một chú bướm rất là xinh xắn. Chúng mình cùng theo dõi chị Bibi tô màu bức tranh này nhé. Chị Bibi sẽ tô cho chú hươu phần lông ở trên đầu và phần lông ở trước ngực màu nâu đậm. Còn những phần lông còn lại thì chị sẽ tô cho nó một màu nâu nhạt nhé. Chúng mình có nhìn thấy trên lưng chú hươu có những chấm tròn không nhở? Chị Bibi sẽ tô những cái đốm đó cho chú hươu màu cam nhé. Và có một người bạn nữa đồng hành cùng hai chú hươu này, đó chính là bạn bướm vàng. Bây giờ chúng mình hãy nhìn xuống phía dưới ở góc bên phải của bức tranh. Chị Bibi sẽ tô bụi cỏ này màu xanh lá cây.
tranh này thì chị Bibi sẽ tô nốt phần nền cho bức tranh. Vậy là bức tranh của chị Bibi đã hoàn thành rồi. Nếu chúng mình thích video này thì các em đừng quên like, share và subscribe Bibi Channel để ủng hộ chị Bibi nhé. Còn bây giờ, chị Bibi phải nói lời chào tạm biệt với chúng mình rồi. Bye bye!